Chắc chắn cái tên Liechtenstein vẫn còn khá xa lạ đối với nhiều người. Dù không quá nổi tiếng và được bạn bè quốc tế biết đến nhiều, nhưng Liechtenstein là quốc gia có GDP bình quân đầu người cao nhất thế giới, lên tới 180.227 USD, khoảng 4,2 tỷ Việt Nam đồng, theo dữ liệu của Ngân hàng Thế giới. Một con số mơ ước cả đời với biết bao nhiêu người còn dần đồng lao. Ngoài sự giàu có thì quốc gia này cũng sở hữu muôn vàn điều thú vị khác. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng đi tìm hiểu về quốc gia độc nhất vô nhị này nhé. Liechtenstein có tên đầy đủ chính thức là Thân Vương quốc Liechtenstein, là một quốc gia không giáp biển nằm lọt thỏm giữa Thụy Sĩ và Áo. Dù có diện tích siêu nhỏ bé là 160 km², tức chỉ khoảng 1/5 diện tích của tỉnh Bắc Ninh, tỉnh nhỏ nhất của Việt Nam, thì Liechtenstein vẫn chỉ là đất nước nhỏ thứ tư tại châu Âu mà thôi. Nó vẫn lớn hơn 3 vương quốc tí hon khác là Vatican, Monaco và San Marino. Còn xét trên toàn thế giới, Liechtenstein là quốc gia được công nhận nhỏ thứ 6 trên thế giới. Tương tự như diện tích, về dân số, đây là quốc gia ít dân thứ 6 trên thế giới. Dân số hiện tại của Thân Vương quốc châu Âu này là khoảng 38.400 người. Mật độ dân số của Liechtenstein là 227 người trên 1 km². Được biết, người Liechtenstein là hậu duệ của bộ lạc Alemanni, những người đã đến vùng đất này từ năm 500 sau công nguyên. Một điều thú vị đó chính là ngôn ngữ chính thức được sử dụng ở đây là tiếng Đức, mặc dù quốc gia này không có chung đường biên giới với Đức. Ngoài ra, người Liechtenstein cũng sử dụng nhiều phương ngữ khác như tiếng Alemanni và tiếng Walser. Phần lớn người dân ở Liechtenstein là các tín đồ Cơ đốc giáo, chủ yếu là Công giáo La Mã và Tin lành, một số còn lại theo đạo Hồi. Thủ đô của Liechtenstein là Vaduz. Thủ đô có diện tích là 17,3 km² và có dân số chỉ khoảng 5.400 người. Thủ đô nằm bên con sông Rhine uốn lượn. Cả thành phố chỉ có 2 dãy phố lớn với các cửa hàng lưu niệm, quán ăn, cửa hàng thời trang và các tour du lịch bằng xe buýt đi vòng quanh Vaduz chỉ mất khoảng 17 phút. San là thành phố lớn nhất của Liechtenstein với diện tích là 26,8 km² và hiện có khoảng 6.000 người sinh sống tại đây. Được biết, San có 3 gia đình người Việt đang sinh sống. Họ là những người nhập cư vào đây những năm 1980, nay đã trở thành công dân của Liechtenstein. Về địa hình, trong 7 quốc gia thuộc dãy Alper, dãy núi cao nhất nằm hoàn toàn ở châu Âu, gồm Áo, Pháp, Đức, Italia, Liechtenstein, Slovenia và Thụy Sĩ. Liechtenstein là quốc gia duy nhất có 100% lãnh thổ trên dãy Alper. Phần lớn quốc gia đều nằm ở độ cao trên 1.800 m so với mực nước biển. Gần 2/3 diện tích phía đông của quốc gia này bị chiếm lĩnh bởi các ngọn đồi thuộc dãy núi Ratikon, một phần của dãy Alper. Đỉnh cao nhất của dãy này là Ground cao tới 2.599 m so với mực nước biển, đồng thời cũng là điểm cao nhất của quốc gia này. Trong khi ở các sườn núi thấp được bao phủ bởi các khu rừng thường xanh, thì các đỉnh núi trơ trụi được bao phủ bởi tuyết quanh năm. Với đặc trưng địa lý có nhiều đồi núi, Liechtenstein rất thích hợp cho các hoạt động trượt tuyết vào mùa đông. Những khu trượt tuyết ở đây thường thu hút khá đông du khách đến để trải nghiệm, đặc biệt là khu trượt tuyết Manbun nằm ở quận Sarıyer. Được biết, nơi này đã mở cửa cho du khách đến tham quan và trải nghiệm từ những năm 1930. Ngoài ra, khu trượt tuyết Manbun khi xưa còn từng tiếp đón công nương Diana từng đến học trượt tuyết vào năm 1980 trước khi bà kết hôn. Trong khi đó, ở phía tây là một vùng đất thấp. Đây là hợp lưu của 3 con sông bao gồm sông Rhine, sông Yêu và sông Samina, với lượng mưa tương đối lớn vào mùa hè và mùa thu. Cùng với đó là diện tích bằng phẳng đã khiến cho việc thoát nước của các con sông khá chậm, cho nên đất đai ở khu vực này cực kỳ mau mỡ và thích hợp cho các hoạt động sản xuất nông nghiệp. Được biết, rất ít lao động làm việc trong các lĩnh vực nông nghiệp. Cây trồng chủ yếu ở đây là nho, ngô, khoai tây và ngũ cốc. Ngoài trồng trọt, người dân còn chăn nuôi gia súc để lấy sữa và thịt. Nhìn chung, khí hậu của Liechtenstein tương đối ôn hòa. Vào mùa đông, nhiệt độ hiếm khi giảm xuống dưới 15 độ C, trong khi vào mùa hè, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 20 đến 28 độ C. Lượng mưa hàng năm tùy vào vị trí, dao động từ khoảng 900 đến 1.200 mm. Mặc dù một số khu vực ở vùng núi có thể nhận được lượng mưa lên tới 1.900 mm. Liechtenstein vốn được biết đến là quốc gia chuyên về sản xuất rượu vang, bởi nơi đây có nền khí hậu rất lý tưởng cho hoạt động canh tác làm rượu vang với những sườn núi hướng về phía tây nam, đất đá vôi và có trung bình 1.500 giờ nắng mỗi năm. Có khoảng hơn 100 người làm rượu vang ở đất nước nhỏ bé này, với mặt hàng sản xuất là rượu vang đỏ và trắng. Những loại rượu vang trắng phổ biến nhất là Chardonnay, Riesling X-Weiner và Gewürztraminer. Còn loại rượu vang đỏ được sản xuất nhiều nhất là Blauburgunder, Zweigel và Blaufränkisch. Liechtenstein, trung tâm tài chính kinh doanh của thế giới.
Trong nhiều năm liên tiếp, Liechtenstein luôn lọt top các nước có GDP bình quân đầu người cao nhất toàn cầu theo dữ liệu của Ngân hàng Thế giới vào năm 2020 với tổng sản phẩm quốc nội là 6,92 tỷ USD. Quốc gia này đã nắm giữ ngôi vô địch thế giới với GDP bình quân đầu người là 180.227 USD, khoảng 4,2 tỷ Việt Nam đồng, cao hơn 7 lần so với GDP trung bình toàn cầu. Được biết, nền kinh tế của Liechtenstein có thể phát triển và có sự ổn định sau các cuộc khủng hoảng tài chính vừa qua là nhờ vào 3 trụ cột quan trọng đảm bảo được sự bền vững đó. Đầu tiên, trụ cột kinh tế của Liechtenstein là ngành công nghiệp. Liechtenstein là một trong những nền kinh tế công nghiệp hóa nhất trên thế giới. Cụ thể, công nghiệp sản xuất là trụ cột chính, đóng góp 40% cho GDP, trong khi công nghiệp chế tạo được xác định là nền tảng. Một điểm đáng chú ý khác trong nền kinh tế Liechtenstein chính là quốc gia này không phát triển các ngành công nghiệp nặng. Ngược lại, tập trung xây dựng các doanh nghiệp vừa và nhỏ, trở thành lực lượng trụ cột của nền kinh tế. Các doanh nghiệp vừa và nhỏ của Liechtenstein trung bình chỉ sử dụng dưới 10 lao động, song có sản lượng và hiệu suất lao động rất cao. Tại Liechtenstein có khoảng 4.025 doanh nghiệp trong tổng số 4.567 doanh nghiệp của cả nước này là các doanh nghiệp vừa và nhỏ sử dụng dưới 10 lao động. Liechtenstein không có tài nguyên thiên nhiên có giá trị thương mại và hầu như tất cả các nguyên liệu thô, bao gồm cả gỗ, đều phải nhập khẩu. Liechtenstein cũng nhập khẩu hơn 90% nhu cầu năng lượng của mình. Do thị trường nội địa hạn chế, toàn bộ ngành công nghiệp của nước này phải phát triển theo định hướng xuất khẩu, trong đó chú trọng phát triển các loại hàng hóa và dịch vụ chất lượng cao. Trong đó phải kể đến ngành công nghiệp chế tạo máy, thiết bị xây dựng, thiết bị đo chính xác, thiết bị cho ngành nha khoa. Và các bạn hàng quan trọng nhất của quốc gia này là Thụy Sĩ, Đức và Mỹ. Được biết, quốc gia này được mệnh danh là vương quốc răng giả của thế giới, khi một trong những mặt hàng xuất khẩu chủ lực của quốc gia này là răng giả. Răng giả được sản xuất tại một công ty nha khoa duy nhất của đất nước, mang tên Ivoclar Vivadent AG. Theo đó, Ivoclar Vivadent là công ty sản xuất ra hơn 60 triệu chiếc răng nhân tạo hàng năm cho quốc gia này. Với 10.000 sắc thái và hình dạng khác nhau cùng nhiều màu sắc đa dạng, răng giả của Ivoclar Vivadent chiếm tới 40% tổng số răng giả được bán ở châu Âu và 20% trên toàn thế giới. Thị trường tỷ dân Ấn Độ cũng là một trong những thị trường có tiềm năng nhất của công ty này. Một điều thú vị đó là tỷ phú duy nhất của quốc gia này, người sở hữu khối tài sản trị giá 3,1 tỷ USD, tương đương 50% GDP của cả nước Liechtenstein, là ông Christopher Zandler, chính là giám đốc điều hành công ty Ivoclar Vivadent AG trong hơn một thập kỷ qua. Trụ cột thứ hai là ngành tài chính dịch vụ, đóng góp khoảng 16% cho GDP. Theo ông Klaus Ries, Chủ tịch Phòng Thương mại và Công nghiệp Liechtenstein, là một quốc gia nhỏ nhưng Liechtenstein có 15 ngân hàng. Trong đó chỉ có 5 ngân hàng là hoàn toàn thuộc quyền sở hữu của Liechtenstein, song 3 trong số đó đã chiếm phần lớn thị phần. Điều này giúp đảm bảo cho Liechtenstein có được sự tự chủ và nắm quyền kiểm soát, điều tiết thị trường tài chính ngân hàng. Với sự ổn định rất cao về chính trị, xã hội và chỉ số xếp hạng tín dụng luôn ở mức AAA, Liechtenstein có lợi thế để tiếp cận thị trường châu Âu và Thụy Sĩ. Thậm chí nếu so với Thụy Sĩ, trong khả năng tiếp cận thị trường EU, Liechtenstein còn có lợi thế hơn, vì mức độ mở của Liechtenstein với khu vực EU là lớn hơn. Với mối quan hệ truyền thống đặc biệt với Thụy Sĩ, Liechtenstein sử dụng luôn đồng franc của Thụy Sĩ làm đồng tiền quốc gia. Liên minh quan thuế với Thụy Sĩ cũng giúp nước này có quyền ưu đãi đặc biệt trong việc tiếp cận thị trường Thụy Sĩ. Trụ cột thứ ba để đảm bảo cho quốc gia Liechtenstein phát triển thịnh vượng chính là nền giáo dục. Theo đó, Liechtenstein đặc biệt coi trọng hoạt động nghiên cứu và phát triển, vì nước này xác định phát triển một nền kinh tế tri thức với các ngành công nghiệp chất lượng cao mới có thể cạnh tranh được với các cường quốc kinh tế láng giềng. Với khoảng 10% GDP được chính phủ đầu tư, Liechtenstein là một nước có tỷ lệ đầu tư cho hoạt động nghiên cứu và phát triển của GDP cao gấp 3 lần so với trung bình của Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế. Theo hiệu trưởng trường đại học Liechtenstein, trường đại học lớn nhất của Liechtenstein trong hệ thống 3 trường đại học của nước này, triết lý giáo dục của Liechtenstein đó là khơi dậy trách nhiệm trong từng trái tim của người học. Ông chia sẻ một quan điểm rất thú vị để giải quyết bài toán thu hút nhân tài cho quốc gia. Đó là sự thấu hiểu của văn hóa quốc gia quan trọng hơn vấn đề đại ngộ. Ông cho rằng để một người tài ở lại cống hiến cho đất nước Liechtenstein, người đó cần hiểu và thấm nền tảng văn hóa quốc gia. Thu hút nhân tài được xác định là một trong 3 thách thức mà Liechtenstein quan tâm giải quyết hiện nay. Liechtenstein là quốc gia giải quyết vấn đề lao động tốt nhất thế giới. Thống kê do quan chức chính quyền Liechtenstein cung cấp cho hay, năm 2017, nước này đã tạo ra số lượng công việc làm nhiều hơn số dân của nước này. Được biết, tỷ lệ thất nghiệp của người dân xứ sở xinh đẹp này vô cùng thấp, chỉ 1,5% dân số. Năm 2016, có khoảng 406 công dân Liechtenstein thất nghiệp, bao gồm cả phụ nữ đang trong thời gian nghỉ thai sản. Sự thịnh vượng của quốc gia siêu nhỏ này còn đặc biệt nhấn mạnh khi Liechtenstein giàu có đến mức gần như không có nợ nước ngoài. Một đặc điểm nổi bật của nền kinh tế quốc gia Liechtenstein là số lượng lớn người lao động đi lại xuyên biên giới hàng ngày.
Theo một thống kê không chính thức, có tới 55% lực lượng lao động của Liechtenstein đi sang các nước láng giềng để làm việc và trở về nhà mỗi ngày. Trong đó Đức chiếm tỷ lệ hàng đầu. Tiếp sau đó là Thụy Sĩ và Áo. Ở chiều ngược lại, dù chỉ có hơn 38.000 người dân, nhưng Liechtenstein có đến khoảng 10.000 người Thụy Sĩ, 8.000 người Áo và 2.000 người Đức tới làm việc mỗi ngày. Những con số này chứng tỏ độ mở của nền kinh tế Liechtenstein đối với bên ngoài. Tuyến đường sắt Feldkirch-Bucht nối Thụy Sĩ với Áo đi qua Liechtenstein, cho phép công nhân đi lại giữa các quốc gia một cách dễ dàng. Có thể nói, hệ thống đường sắt này vô cùng quan trọng trong việc duy trì lực lượng lao động ở đây. Ngoài ra, để quản lý được đất nước trước nguy cơ làn sóng nhập cư, mỗi năm, Liechtenstein chỉ cấp phép cho 68 người nước ngoài quy chế được sống lâu năm tại quốc gia này. Liechtenstein, quốc gia đáng sống với nhiều điều thú vị. Nền kinh tế giàu mạnh đã giúp công dân của Liechtenstein được hưởng mức lương cao thuộc hàng top ở châu Âu. Trung bình mỗi công dân kiếm được khoảng 92.000 USD mỗi năm, cao hơn khoảng 15.000 USD so với tổng mức lương trung bình của một công dân Đức. Đi kèm với mức lương cao là chi phí sinh hoạt cao. Trung bình mỗi tháng, người dân ở Liechtenstein chi khoảng một nửa thu nhập cho các chi phí cố định gồm nhà ở, điện nước, phương tiện đi lại và bảo hiểm y tế. Mặc dù chi phí sinh hoạt cao, Liechtenstein có tỷ lệ người nghèo, người sống ở mức hoặc dưới 5,5 USD trên ngày, bằng 0%. Ngoài nền kinh tế đa dạng hóa cao, Liechtenstein còn sở hữu một hệ thống giáo dục xuất sắc. Chính điều này đã cung cấp cho các ngành kinh tế ở quốc gia này một số lượng lớn lao động có trình độ chuyên môn hóa cao. Giáo dục là bắt buộc và hoàn toàn miễn phí trong 8 năm học, từ 7 đến 16 tuổi. Học sinh tốt nghiệp có thể vào dự bị đại học hoặc trường hướng nghiệp. Nhiều sinh viên đi du học ở Áo và Thụy Sĩ. Và điều quan trọng nhất đó chính là người dân sống ở Liechtenstein được hưởng quyền tự do tôn giáo và được chính quyền cung cấp các lựa chọn chăm sóc sức khỏe tuyệt vời. Liechtenstein chỉ có một bệnh viện nhỏ nhưng chăm sóc sức khỏe cộng đồng khá tốt. Chính phủ cung cấp bảo hiểm để người dân có thể sang Áo và Thụy Sĩ chữa bệnh. Ngoài ra, còn có chương trình bảo hiểm dành cho người già, người tàn tật, chương trình trợ cấp xã hội và thất nghiệp. Đặc biệt, người nhập cư ở đất nước này cũng được cung cấp các điều kiện sống tốt và các quyền lợi tương đương những người bản địa. Liechtenstein là một quốc gia quân chủ lập hiến, đứng đầu đất nước là hoàng tử trị vì theo chế độ cha truyền con nối. Bộ máy nhà nước bao gồm một thủ tướng và 4 quan chức nội các, được bổ nhiệm bởi hoàng tử trị vì đương nhiệm. Có thể nói, dù kém nổi tiếng hơn rất nhiều, nhưng xét về mức độ giàu có, thì khó có hoàng gia nào tại châu Âu đọ được với hoàng tộc Liechtenstein. Người đứng đầu nền quân chủ tại đất nước này hiện tại là hoàng thân Hans Adam. Khác với các đất nước quân chủ lập hiến khác, tài sản của hoàng gia đa phần được chính phủ quản lý và có nhiều ràng buộc. Khối tài sản gần 5 tỷ USD của gia đình hoàng tộc Liechtenstein hoàn toàn là tài sản cá nhân. Hoàng tộc là chủ ngân hàng LGT, ngân hàng lớn nhất toàn quốc, với tổng giá trị tài sản khoảng 41,9 tỷ USD. Các thành viên hoàng gia cũng nhận được sự tín nhiệm và yêu mến lớn của người dân. Mỗi năm vào ngày 15 tháng 8 và ngày Quốc khánh, hoàng thân Liechtenstein đều mời toàn bộ người dân đến lầu đài của mình để tiệc tùng, uống rượu. Liechtenstein là một đất nước hiếm hoi trên thế giới có chủ quyền độc lập hoàn toàn mà không có quân đội. Kể từ năm 1868, lý giải về lý do giải tán lực lượng quân đội, một quan chức tiết lộ rằng là do kinh tế. Vì để duy trì một lực lượng quân đội với quốc gia này là quá tốn kém. Ngoài ra, lãnh đạo của Liechtenstein tin rằng với chính sách đối ngoại theo đường lối trung lập của mình, quốc gia này có thể bảo đảm được an ninh quốc gia và bảo vệ mình khỏi các mối đe dọa từ bên ngoài. Hiện lực lượng vũ trang bảo đảm an ninh ở đây chỉ có cảnh sát quốc gia, với quân số vỏn vẹn chỉ có 125 người, trong số đó có 90 sĩ quan và 35 nhân viên dân sự hỗ trợ. Dẫu vậy, tỷ lệ tội phạm ở đất nước tí hon này cũng vô cùng thấp. Theo số liệu cung cấp, một năm Liechtenstein có khoảng 1.200 trường hợp tội phạm, trong đó từ 120 đến 150 là tội phạm trộm cắp, không có tội phạm buôn bán ma túy và trong 4 đến 5 năm mới có một vụ án mạng xảy ra. Là một quốc gia nhỏ có thị trường tài chính phát triển, có lẽ do vậy tội phạm tài chính, đặc biệt là nạn rửa tiền, chiếm tỷ lệ cao trong số các dạng tội phạm ở quốc gia này. Không chỉ không có quân đội, vì diện tích quá nhỏ mà Liechtenstein còn không có sân bay và không có bất kỳ đại sứ quán nào. Muốn tới Liechtenstein, mọi người sẽ phải bay qua sân bay của nước láng giềng Thụy Sĩ rồi đi đường bộ sang. Con đường nhanh nhất từ phía Bắc đến phía Nam của đất nước, đòi hỏi phải rời Liechtenstein và lái xe dọc theo đường cao tốc ở các nước láng giềng Áo hoặc Thụy Sĩ. Trong khi đó, sân bay lớn nhất nằm gần Liechtenstein là sân bay Zurich của Thụy Sĩ, cũng cách thủ đô Vaduz 1,5 giờ đi xe. Và đó là những thông tin về Liechtenstein, quốc gia nhỏ nhưng có võ, với nền kinh tế giàu có và đa dạng. Nếu thích video này, các bạn hãy nhấn thích và đăng ký kênh cho tụi mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại!